còn có cái hỗ trợ đấy, hỗ trợ của đó đây. À, hỗ trợ Tây Bắc đấy á? Thôi ạ, em ở Tây Bắc xuống, em hỗ trợ Tây Bắc. Của Hải Sapa ấy cô? Biết rồi. Thế chợ đêm giải tán rồi mà. À thế à? Chợ đêm giải tán lâu. Oh no. Không kìa, ô tự nhiên ngã cả con nhỏ cả.